This morning, as you know, I'm going to talk about prayer. Is it a blessing or a burden? Sáng hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với quý vị về lời của Chúa với đề tài là cầu nguyện, đó là phước hạnh hay là một gánh nặng. The Bible teaches much about the importance and power of prayer. Kinh Thánh đã dạy chúng ta rất nhiều về sự quan trọng và quyền năng của sự cầu nguyện. Prayer is important. It makes a difference. Cầu nguyện là một cái điều rất quan trọng vì nó làm thay đổi sự việc. James 5:16 says, "The effective prayer of a righteous man can accomplish much." Ở trong Gia Cơ đoạn 5 câu 16 nói rằng người công bình lấy lòng sốt sắng cầu nguyện thật có linh nghiệm nhiều. The disciples of Jesus were Jews. Các môn đồ của Chúa Giêsu ngày xưa là những người Do Thái. And being Jews, they surely knew many of the great stories of answering prayers from the Old Testament. Và làm một người Do Thái thì họ rất quen thuộc với những cái câu chuyện đã được chép ở trong Kinh Thánh nói về sự trả lời của Chúa qua sự cầu nguyện. However, the disciples asked Jesus to teach them how to pray. Nhưng mà người Do Thái, những người theo Chúa là người Do Thái đó lại hỏi Chúa Giêsu, rồi xin Chúa Giêsu dạy họ về sự cầu nguyện. And I think that we here in the 21st century still need help in knowing how to pray. Và tôi nghĩ rằng chúng ta là những người tín đồ sống ở trong thế kỷ thứ 21 này thì chúng ta cần thiết lắm để được dạy dỗ về sự cầu nguyện. So each Sunday this year when I preach, my sermon will be about prayer. Và bắt đầu từ những tháng tới đây, khi tôi đến với quý vị để chia sẻ với quý vị lời của Chúa thì tôi sẽ nói về sự cầu nguyện. Specifically, we'll be looking at the Lord's Prayer. Và đặc biệt thì chúng ta sẽ chăm chú vào lời bài cầu nguyện chung. However, before we start talking about the Lord's Prayer, this morning I want to answer 3 questions concerning prayer. Tuy nhiên trước khi mà chúng ta nghiên cứu về bài cầu nguyện chung thì buổi sáng hôm nay tôi muốn đến với quý vị để đặt và trả lời 3 câu hỏi về sự cầu nguyện. First is the intent of prayer. What is the intent or purpose of prayer? Câu hỏi thứ nhất đó là ý định, là mục đích của sự cầu nguyện là gì? Second is, why is prayer important? Câu hỏi thứ hai đó là tại sao sự cầu nguyện là quan trọng? Then third, why is prayer so inconvenient? Và câu hỏi thứ ba là tại sao cầu nguyện gây ra nhiều phiền toái? So first, I'll try to answer the question, what is the intent or purpose of prayer? Câu hỏi thứ nhất và tôi muốn cùng với quý vị trả lời câu hỏi thứ nhất. Tại sao mục đích của sự cầu nguyện là gì? God's supreme intent or purpose of prayer above all other purposes is to glorify Himself, God. Mục đích tối thượng của Đức Chúa Trời ngoài tất cả những mục đích khác, nhằm mục đích trong sự cầu nguyện đó là làm vinh hiển danh Chúa. There are many things that benefit a believer. Có nhiều cái điều mà làm ích lợi cho người tin Chúa. And none more than prayer. Và những cái điều đó nó không bằng cái sự cầu nguyện. But the intent or purpose of prayer, first of all, is to be for the sake of God who answers our prayers. Nhưng mà mục đích của sự cầu nguyện đó là vì Chúa trong sự cầu nguyện và Ngài là đấng trả lời sự cầu nguyện. Prayer is above all an opportunity to God to show His goodness to us. Và sự cầu nguyện là một điều rất quan trọng vì nó là một cái cơ hội để Đức Chúa Trời bày tỏ sự nhân từ của Ngài cũng như bày tỏ cái lòng thương xót của Chúa. Jesus affirmed this purpose or intent to prayer in John 14:13. Ở trong văn đoạn 14 câu 13
thì nói về cái mục đích của sự cầu nguyện như thế nào. He said, "Whatever you ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified." Ở trong Giăng đoạn 14 câu 13 nói rằng: các ngươi nhân danh ta mà cầu xin điều chi mặc dầu, ta sẽ làm cho, để Cha được sáng danh nơi con. So we must never forget, God answers prayers that bring Him glory. Chúng ta có một điều chúng ta nên không được quên, đó là sự cầu nguyện làm sáng danh Đức Chúa Trời. The purpose of prayer is to draw attention to God. Và mục đích của sự cầu nguyện là mang cái sự chú ý đến Đức Chúa Trời. Because He is the one who answers our Vì prayers. Ngài là đấng trả lời sự cầu nguyện của chúng ta. Second, why is prayer so important? Câu hỏi thứ hai, tại sao sự cầu nguyện là tối quan trọng? There are many reasons for us to pray, but I want to talk about two of them this morning. Có nhiều lý do để chúng ta phải cầu nguyện, nhưng mà sáng hôm nay tôi chỉ đặt với quý vị hai câu hỏi cần thiết cho sự cầu nguyện. One reason prayer is important is because we're commanded to pray in the Bible. Tại sao cầu nguyện là quan trọng? Vì thứ nhất là đó là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời bắt chúng ta phải cầu nguyện. For example, the Apostle Paul said in 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Đó là mệnh lệnh của Chúa, và như Thánh Phaolô đã ghi trong Thê-sa-lô-ni-ca thứ nhất đoạn 5 câu 17 nói rằng chúng ta phải cầu nguyện không thôi. In Philippians 4:6, he said this. Và trong Philip đoạn 4 câu 6 thì ông nói như thế này: Don't worry about anything, but in everything, through prayer and petition, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Trong Philip đoạn 4 câu 6 nói rằng: chớ lo phiền chi hết, nhưng trong mọi sự hãy dùng lời cầu nguyện, nài xin và sự tạ ơn mà trình các sự cầu xin của mình cho Đức Chúa Trời. And Luke 18:1 says that Jesus told them a parable on the need for them to pray always and not become discouraged. Và trong Luca đoạn 18 câu 1 thì nói rằng Đức Chúa Giêsu phán cùng môn đồ một thí dụ để tỏ ra rằng phải cầu nguyện luôn, chớ hề mệt mỏi. From these commands, we can understand that prayer is absolutely important. Và với những cái mệnh lệnh đó thì chúng ta thấy sự cầu nguyện là tuyệt đối quan trọng. We really need no other reason to find any other reason to pray except that God commands it. Chúng ta không cần thiết để tìm lý do nào khác ngoài cái điều mà Đức Chúa Trời đã ra mệnh lệnh cho chúng ta. However, I'll give you one more reason why prayer is important. Và tôi muốn thêm cho quý vị một câu hỏi, một cái điều nữa về lý do tại sao cầu nguyện là quan trọng. The second reason is that Jesus set us an example of the practice of prayer in His own life. Cái lý do mà cầu nguyện là quan trọng là vì Chúa Giêsu đã làm một cái gương tốt cho chúng ta trong sự cầu nguyện. In the Gospel of Luke, there are more than 10 examples of Jesus praying. Trong cái sách Tin lành Luca thì có 10 cái lần nói về sự cầu nguyện của Chúa Giêsu. In Luke 3, He prayed when He was baptized. Trong Luca đoạn 3 thì có ghi rằng Chúa cầu nguyện khi Ngài chịu phép báp têm. In Luke 5, it says He often withdrew to deserted places and prayed. Trong Luca đoạn 5 thì ghi rằng Chúa lui vào trong nơi vắng vẻ để cầu nguyện. In Luke 6, we see He prayed all night on a mountaintop. Trong Luca đoạn 6 thì ghi rằng Chúa Giêsu đã lên trên chót núi để cầu nguyện suốt đêm. In Luke 9, He prayed before feeding the 5,000. Trong Luca đoạn 9 thì Chúa Giêsu cầu nguyện trước khi nuôi 5.000 người ăn.
Also in Luke 9, he prayed on the mountain of transfiguration. Và trong Luca đoạn 10 thì ghi rằng Chúa cầu nguyện ở trên núi Hóa Hình. In Luke 10, he gave thanks to the Father for his wisdom. Và Luca đoạn 10 thì Chúa cầu nguyện cảm ơn Đức Chúa Trời đã ban cho Ngài sự khôn ngoan. In Luke 11, he prayed such that his disciples asked him how they could pray. Và trong Luca đoạn 11 thì Chúa cầu nguyện và các môn đồ hỏi Chúa để dạy họ sự cầu nguyện. In Luke 18, he told them a parable that they should always pray and not give up hope. Và trong Luca đoạn 18 thì đoạn 1 thì nói rằng Chúa kể cho họ một cái câu chuyện mà ngụ ngôn. Và trong cái câu chuyện đó thì Chúa nói rằng họ phải cầu nguyện mãi và đừng có thất vọng. In Luke 22, he prayed in the garden of the Mount of Olives. Trong Luca đoạn 22 thì Chúa cầu nguyện ở trong một cái vườn gọi là bên núi Olive. In Luke 23, he prayed even while he was being crucified on the cross. Và trong Luca đoạn 23 thì Chúa cầu nguyện khi Chúa bị đóng đinh trên cây thập tự. These examples of Jesus praying show us that it was a regular, important, vital part of his life. Và những cái việc mà ghi nhận Chúa cầu nguyện đó là những gương tốt để bày tỏ cho chúng ta thấy rằng cầu nguyện là một điều thường xuyên, quan trọng và lớn lao hơn hết trong phần đời của Chúa Giêsu. The Bible tells us that we are to imitate the life of Jesus. Và Kinh Thánh cũng dạy chúng ta là phải bắt chước Chúa để chúng ta cầu nguyện. Well, one important habit Jesus had was often praying to the Father. Và một cái gương tốt trong cái thói quen của Chúa là sự cầu nguyện với Cha ở trên trời. So should we. Và chúng ta nên bắt chước điều đó. Many years ago, I was a student in seminary. Nhiều năm về trước đây, tôi làm một sinh viên ở tại cao học ở trường đại học. During that time, I took an internship for working with students at the University of Miami in Florida. Lúc đó thì tôi đã ghi danh và tập sự để làm mục vụ cho các sinh viên ở tại trường đại học Miami ở Florida. I grew up in Oklahoma. Tôi được lớn lên ở Oklahoma. And let me tell you that Miami, Florida seemed like a different country than Oklahoma. Tôi nói với quý vị rằng ở tại Florida, Miami hình như là một cái đất mà lạ, một xứ ngoại quốc đối với tôi. The students at the University of Miami were so different from the students that when I went to the University of Oklahoma. Sinh viên tại trường đại học Miami nó hoàn toàn khác với cái sinh viên tại trường đại học Oklahoma của tôi. 1/3 of the students in Miami were Northwestern Jews from the Northwest United States. They were Jews. 1/3 của sinh viên của trường đại học Miami đó là họ đến từ những cái tiểu bang phía Tây Bắc của Hoa Kỳ mà họ là những người Do Thái. I had never even talked to a Jew. Tôi chưa bao giờ nói chuyện với một người Do Thái. 1/3 of the students they were Catholics. 1/3 của trong cái số tổng sinh viên đó thì là những người tin Chúa bên đạo Công giáo. And the other third of the students were just weird. Và 1/3 cuối cùng đó là chỗ những người sinh viên đó thiệt cũng hơi lạ lùng lắm. So, my job was to share the gospel with as many of these students as I could. Và công việc của tôi là một người tập sự đó để là làm quen, nói chuyện với tất cả những sinh viên đó càng nhiều càng tốt. But I had a very difficult time even meeting anybody. Và tôi có rất nhiều khó khăn để gặp các sinh viên tại đó. I would walk up to a student and I would smile and I would say, "Hello, my name is Jack Owens." Và tôi đi gặp các sinh viên, đến với họ
cười và tự giới thiệu là tôi là Jack Owen. And that person would reply, "So?" Và người sinh viên đó trả lời ồ vậy hả? Rồi And turn around and walk away. và sinh viên đó quay lại và đi cái ngã của khác. I was very discouraged. Và tôi rất là gọi là nản chí về cái điểm việc đó. There were a small group of us involved in this effort. Và cũng có một số nhỏ sinh viên như tôi tham gia vào trong công việc đó. We spent a lot of time praying to God for help. Và chúng tôi phải chi rất nhiều thời giờ để cầu nguyện với Chúa, xin Chúa giúp đỡ. And for courage. Và cho chúng tôi có sự can đảm. One morning, I was reading my Bible. Một buổi sáng nọ, khi tôi đọc lời của Chúa. My habit was to read through the Bible each year. Cái thói quen của tôi là mỗi một năm tôi sẽ đọc xuyên suốt Kinh Thánh một lần. That day, I was reading in the book of Deuteronomy. Và ngày hôm đó thì tôi dở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký. I came across a verse, Deuteronomy 31:8. Và tôi dở ra trong cái phần chương 31. It says, do you get it? It says, "Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will not fail you nor abandon you." Xin lỗi, Phục truyền Lệ Ký đoạn 31 câu 8. Tôi xin đọc. Chánh Đức Giê-hô-va sẽ đi trước ngươi, Ngài sẽ ở cùng ngươi, chẳng lìa khỏi ngươi, chẳng từ bỏ ngươi đâu. Chớ sợ và chớ kinh khiếp. That verse just kind of stood off the page above all the other verses. Câu Kinh Thánh này dường như là nổi bật lên trên tất cả những câu Kinh Thánh trong cái trang đó. I felt like God was talking to me. Và tôi có cảm giác như là Chúa đã nói chuyện với tôi qua câu đó. He said, "Don't be afraid or discouraged." Và Chúa nói rằng chớ sợ hãi, chớ kinh khiếp. We had been very afraid and very discouraged. Và chúng tôi đang ở trong một tình trạng rất là nản chí trong cái việc mà truyền giảng tin lành. Then he said in that verse that he was going ahead of us. Và ở trong câu Kinh Thánh này thì Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sẽ đi trước chúng tôi. And that he would help us. Và Ngài giúp đỡ chúng tôi. And that is just what we had been praying for. Và đó chính là cái điều mà chúng tôi đang cầu nguyện xin Chúa. He said, "Don't be afraid, don't be discouraged." Ông nói là Chúa nói rằng chớ sợ hãi, chớ chán nản. I went and I shared this verse with the other guys on the team. Và tôi đi ra, tôi chia sẻ với những người bạn khác ở trong cái toán của chúng tôi về cái điều mà chúng tôi đã tìm thấy ra câu này. We all rejoiced and gained strength that God was answering our prayer. Và chúng tôi tất cả mọi người trong toán đều vui mừng và được thêm cái lòng tin cậy và cái nghị lực thêm để mà biết rằng Chúa đã đáp lời cầu nguyện. And after that, things began to change. Và sau đó thì tất cả mọi sự đều thay đổi. We began to be able to meet student after student. Chúng tôi có thể ra và gặp từ sinh viên này đến sinh viên khác. And not only that, many of them were eager to hear the gospel. Và chẳng những thế thôi, mà những sinh viên mà chúng tôi gặp đó thì họ tỏ ra một cách rất là sung sướng hăng hái để nghe lời làm chứng của chúng tôi. Last summer, we had a reunion with many of those former students that we had met in Miami. Và mùa hè năm rồi thì chúng tôi có một cuộc hội ngộ của tất cả những người sinh viên mà chúng tôi gặp 45 năm về trước đó đến Miami để hội ngộ. That was 45 years ago. Đó là 45 năm trước đó. And almost all of them are still
walking with Jesus. Và hầu hết tất cả những người mà đã tin Chúa 45 năm về trước đó, đến ngày hôm nay họ vẫn giữ niềm tin của mình và bước đi theo Chúa. Almost all of them had met Jesus for the first time during those days, my days, and that team's days in Miami 45 years before. Và tất cả những người đó đã gặp Chúa trong cái dịp mà chúng tôi đã tiếp xúc với các sinh viên trong cái thời đó, và họ đã tin Chúa đến ngày hôm nay. I learned something that summer that literally changed my life. Và tôi đã học được ở trong cái mùa hè năm đó, 45 năm về trước, một bài học là đã thay đổi cuộc đời của tôi. I learned the vital importance of prayer. Và tôi học hỏi được đó là sự quan trọng vô cùng của sự cầu nguyện. So we've seen that God commands us to pray. Và chúng ta đã biết rằng Đức Chúa Trời đã ra mạng lệnh cho chúng ta để cầu nguyện. And we understand that prayer was very important in the life of Jesus. Và chúng ta đã học được rằng cầu nguyện là một sự quan trọng vô cùng ở trong đời sống của chúng ta, và So we see that prayer is also important for our lives. và chúng ta cũng thấy rằng trong cuộc đời của chúng ta, sự cầu nguyện cũng là một điều quan trọng. But why don't we spend more time praying? Nhưng mà câu hỏi là tại sao chúng ta không có chia ra thời gian để chúng ta cầu nguyện với Chúa? I did some research and I found a survey taken by the Barna Research Institute. Tôi đã nghiên cứu và xem ở trong viện nghiên cứu Barna nói về một vài vấn đề. According to the Barna Research Institute, the average Christian spends about 1 minute per day in prayer. Và tôi xem cái kết quả của sự nghiên cứu đó của viện đại nghiên cứu Barna thì nói rằng hầu như là trung bình của tất cả những người tín đồ trung bình thì mỗi ngày họ cầu nguyện 1 phút. They also surveyed pastors. Và họ cũng làm cái survey hỏi ý kiến về sự cầu nguyện của các mục sư. They found out that pastors spend an average of 5 minutes a day in prayer. Và trung bình cộng tất cả những sự cầu nguyện của các mục sư chia trung bình ra thì mỗi một vị mục sư trung bình cầu nguyện 5 phút một ngày. That brings us to the third question. Điều đó thì hai cái điều nghiên cứu đó thì đưa đến chúng ta đến một cái điểm câu hỏi thứ ba. Why is prayer so inconvenient? Tại sao cầu nguyện là một cái điều rất là bất tiện, rắc rối, khó chịu lắm? It seems to be so hard for us to spend time in prayer. Và hình như là điều đó đã làm cho chúng ta cảm thấy là rất là khó khăn khi chúng ta phải cầu nguyện. So why is it we don't pray more? Tại sao chúng ta không có cầu nguyện thêm chút nữa? I'm sure there are many reasons, but I want us to think about just 4 reasons this morning. Tôi biết rằng chúng ta sẽ có rất nhiều lý do để chúng ta chểnh mảng trong sự cầu nguyện. Nhưng mà sáng hôm nay thì tôi đưa ra quý vị 4 cái lý do để chúng ta không cầu nguyện. First, prayer is inconvenient or prayer is hard because it takes discipline. Cầu nguyện là một cái điều trở ngại khó khăn lắm. Mà sở dĩ cầu nguyện là khó khăn tại vì cầu nguyện liên hệ đến cái sự kỷ luật. We really don't like to do things that take a lot of discipline. Thật sự thì mỗi một người trong chúng ta đều thấy khó khăn và không thích làm những cái điều liên hệ đến kỷ luật. I've heard some people talk about prayer like it's an ecstatic experience. Tôi có nghe một vài người thì nói rằng khi họ cầu nguyện thì họ có một cảm giác sung sướng. It's as if every time they pray, angels come down and visit them. Họ
họ có cảm giác như rằng khi họ cầu nguyện thì có thiên sứ từ trời đến với họ trong lúc họ cầu nguyện. But it's not that way for me. Nhưng mà đối với tôi thì tôi không có cảm giác như vậy. Is it for you? Không biết quý vị có cảm giác như vậy không? Hay là có cảm thấy sung sướng khi mình cầu nguyện và có thấy như là thiên sứ trên trời hiện xuống với chúng ta không? You know, the fact is that most of the excellent things in life take discipline. Nhưng mà quý vị nên nhớ rằng đây là một sự kiện thật sự là tất cả những cái việc nào mà xuất sắc, một cái việc gì xuất sắc trên đời này đó thì cần phải có kỷ luật mới có cái sự xuất sắc đó. For example, are you a student? Lấy thí dụ như là tôi là một sinh viên. It takes discipline to be a good student and make good grades, doesn't it? Tôi là một sinh viên thì tôi phải tự kỷ luật chính mình để chúng tôi học và được nâng hạng lên. Knowledge comes from discipline. Cái sự hiểu biết của mình cũng phải liên hệ đến cái sự kỷ luật. Physical fitness takes discipline. Thể dục thân thể thì cũng phải cần có cái kỷ luật. Skill, like we've seen here in music. Những cái năng khiếu về âm nhạc thì cũng phải có kỷ luật. It takes discipline. Phải có kỷ luật để tập tành. Skill in art, skill in parenting, skill in woodworking. It all takes discipline. Và tất cả những cái năng khiếu, những cái làm khéo léo nào đó về làm gỗ hay là làm bất cứ mọi điều gì phải cần có kỷ luật. We've got to pursue prayer not as an experience, but as a discipline. Chúng ta nên đạt đến cái sự cầu nguyện không phải bởi kinh nghiệm của mình, nhưng mà bởi kỷ luật. And that is one reason why we don't pray more. Vì đó là cái lý do mà tại sao chúng ta khó chịu trong vấn đề kỷ luật mà chúng ta không cầu nguyện. Second, I think it's hard for us to pray because it's hard for us to pay attention. Cái điều thứ nhì mà cản trở cho chúng ta trong cái sự cầu nguyện đó là khi chúng ta cầu nguyện khó có thể bị được tập trung. It takes focus. Cầu nguyện cần có sự tập trung. The Bible says God is spirit. Kinh Thánh đã dạy rằng Đức Chúa Trời là thần. And I admit that for me, an invisible, formless, shapeless being is hard for me to focus on. Nhưng mà đối với tôi thì Đức Chúa Trời là thần. Ngài không có hình dạng, không có hình, không có dạng. Thì đối với tôi khó mà có thể tưởng tượng và quan tâm, chú ý vào Chúa. And sometimes when I'm praying, I feel like I have a question. Am I just talking to myself? Trong khi cầu nguyện thì tôi có cảm giác như rằng là tôi tự nói chuyện với chính mình. There's a third reason why prayer is difficult or hard. Một lý do thứ ba mà chúng ta không cầu nguyện. And that is because it's not a lot of fun. Lý do thứ ba chúng ta không cầu nguyện là vì cầu nguyện nó không có vui gì hết. I mean, discipline is not always fun. Kỷ luật thì không bao giờ có cái chuyện vui ở trong đó. And we can think of a lot of other things that are more enjoyable that we'd rather be doing. Chúng ta có thể liên hệ đến những việc làm khác nó vui vẻ hơn và náo nhiệt hơn. And all of us are very busy. Tất cả chúng ta đều bận bịu. And for many of us, we're just in too big of a hurry to pray. Hầu hết ở trong chúng ta rất là bận bịu mọi sự và rất là gấp rút cho nên không có thì giờ để cầu nguyện. There are many other things we can think to do that are more fun. Và chúng ta nghĩ rằng có những cái chuyện khác vui hơn để chúng ta có thể làm. Fourth reason that prayer is hard is because we think we can get more done by our own effort. Và cái lý do thứ tư mà chúng ta không cầu nguyện đó là chúng ta nghĩ rằng chúng ta có thể làm được bằng sức lực của chúng ta.
We all like to think that we're self-sufficient. Và chúng ta thường suy nghĩ rằng chúng ta có thể tự túc tự lập được. We just don't realize how badly we need God every minute of every day. Nhưng mà chúng ta không có biết rằng chúng ta rất cần Chúa giúp đỡ chúng ta mỗi phút, mỗi ngày. I think prayer is often misunderstood. Tôi nghĩ rằng cầu nguyện đôi khi đã bị hiểu lầm. We have questions like, just what is prayer? Chúng ta thường hỏi là cầu nguyện là gì? How do I really pray? Là làm thế nào để tôi biết rằng tôi thực sự đang cầu nguyện? What do I do first? Tôi phải làm cái gì trước hết? What do I do second? Là điều thứ nhì tôi phải làm gì? As a result, sometimes when we hear the word prayer, we get discouraged. Cho nên đôi khi nghe đến chữ cầu nguyện thì chúng ta đâm ra chán nản, thất vọng. Or when the pastor preaches on prayer, we feel guilty. Và đôi khi mà mục sư dạy giảng về sự cầu nguyện thì chúng ta có cái cảm giác và mặc cảm tội lỗi. For some people, prayer is not just hard, it's impossible. Và có một số người, rất nhiều người thì coi sự cầu nguyện là một điều rất khó khăn. Và chẳng những như thế, họ coi cái điều cầu nguyện đó là không thể cầu nguyện được. I have a friend that some years ago got a new job. Tôi có một người bạn vài năm về trước đây, ông đó có một cái job. It was kind of the job of his dreams. Đó là một cái job mà ông là một cái việc làm mà ông mơ tưởng. He and his family were so excited. Và ông và gia đình của ông đó thì rất là hứng thú trong cái job này. They moved to a new city and he started his new job. Và họ đã di chuyển đến một cái thành phố mới và bắt đầu cái công việc mới này. For several years, everything went well. Và một vài năm sau thì mọi sự diễn ra tốt đẹp. He was successful. Ông ta thành công. His family was doing well. Và gia đình của họ thì vui vẻ. He bought a new house, the house that was the best house he'd ever lived in his life. Ông ấy mua một căn nhà mới, một căn nhà tốt nhất và trong cái cuộc đời của ông chưa bao giờ ông hưởng được một căn nhà đẹp như vậy. However, after several years on this job, things began to change. Nhưng mà một vài năm sau đó thì công việc của ông bắt đầu có sự thay đổi. He began to have a lot of trouble with his work. Ông bắt đầu có những cái khó khăn trong công việc làm của ông. Two of his three sons stopped following God, which was a big discouragement to him. Và hai ở trong số 3 đứa con của ông đã không còn đi nhóm để thờ phượng Chúa nữa. Và đó là cái điều làm cho ông rất là chán nản. Finally, the day came with all these difficulties, he quit his job. Và những ngày kế tiếp thì tất cả những khó khăn đã dồn dập đến ông và làm cho ông phải ngưng công việc làm của ông, nghỉ job đó. He did find a new job fairly quickly. Và ông cũng rất là may đã tìm được một công việc khác rất là nhanh. But he had to move to another state. Nhưng mà ông phải di chuyển qua một cái tiểu bang khác. And unfortunately, he couldn't get his house sold. Và rất là rủi cho ông là trong khi mà ông di chuyển thì ông cần để bán căn nhà của ông. He had spent all of his life savings on the down payment of that house. Và ông đã dành dụm tiền rất là nhiều để mà đặt tiền trước, down payment cho cái căn nhà mà ông đang ở đó. He had to walk away from that house. Nhưng mà tại vì cái nhà ông không bán được, cho nên ông phải bỏ căn nhà đó. The bank repossessed it and he lost all of his money. Và nhà băng đã lấy lại căn nhà và ông đã mất hết số tiền mà ông đã dành dụm bao nhiêu này vô trong căn nhà đó. Did I mention that my friend is a pastor? Tôi lưu ý là bạn của tôi mà tôi đang kể cho quý vị nghe đó, đó là một vị mục sư.
He and his wife prayed often that God would help him in his job as pastor of this church. He and his wife prayed often that God would sell their house. Họ đã cầu nguyện thường xuyên để Chúa ban cho họ có cái công việc làm, có nhà cửa, và rồi cuối cùng thì họ cũng cầu nguyện để Chúa giúp cho họ bán được căn nhà đó. After that experience, he had a very difficult time believing that God answers prayer. Và xuyên suốt qua những cái khó khăn mà vị đó đã gặp, thì ông bây giờ tìm thấy rằng sự cầu nguyện khó khăn quá. They prayed often, but nothing worked out the way they hoped. Trước đây họ đã cầu nguyện thường xuyên, nhưng mà không có điều gì xảy ra cho cái lời cầu nguyện của họ. Sometimes we pray, but God doesn't seem to care. Đôi khi chúng ta cầu nguyện và chúng ta có cảm giác rằng Đức Chúa Trời dường như là không quan tâm đến chúng ta. In the months ahead, I want to give you not only a challenge to improve your prayer life, but also some helpful encouragements for your prayer life. Trong những cái tháng sắp tới đây, tôi sẽ có những cái lời để giúp đỡ quý vị, chẳng những là cải thiện cái đời sống cầu nguyện của mình, nhưng mà cũng giúp cho quý vị một số khích lệ ở trong sự cầu nguyện. Oh, and during that time in the future, I will tell you some more of what happened to my pastor friend. Và trong những tháng tới đây, thì trong những bài giảng tới tôi sẽ nói tiếp về câu chuyện của người bạn mục sư của chúng tôi. I finish today with another short story that I hope will encourage you in your prayer life until I see you again. Tôi xin kể cho quý vị trước khi chấm dứt buổi sáng hôm nay, tôi xin kể quý vị một câu chuyện để giúp chúng ta hiểu biết về sự cầu nguyện. Sometimes in prayer, the sincerity and earnestness of prayer is more important than the length of prayer. Đôi khi trong sự cầu nguyện thì sự chân thành và sự sốt sắng nó là quan trọng hơn là cái thời gian dài mình cầu nguyện. Back in 1863, when the Gettysburg battlefield became a national cemetery, a man named Edward Everett was to give the dedication speech. Vào năm 1863 thì khi mà cái trận chiến Gettysburg chấm dứt và cái vùng đất xảy ra cái cuộc chiến đó trở thành ra một cái nghĩa địa quốc gia, và trong cái phần diễn văn để đọc trong cái ngày công hiến cái nghĩa địa quốc gia đó, thì một người tên là Edward Everett đã được mời để đọc diễn văn. President Abraham Lincoln was invited also to give a few words. Và lúc đó thì cũng có mặt Tổng thống Abraham Lincoln, và ông Tổng thống đó cũng được mời nói một vài lời. Everett spoke for 1 hour and 57 minutes. Ông Everett đó là một người diễn giả mà được mời đọc diễn văn đó, thì ông lên ông đọc một bài diễn văn dài 1 giờ 57 phút. Then Abraham Lincoln stood up to his feet, slipped on his glasses, and began to read his message. Và đến ông Abraham Lincoln thì Tổng thống Abraham Lincoln đứng dậy, ông sửa lại mắt kiếng của ông và ông đọc bài diễn văn của ông. Today, we know his speech. It's called the Gettysburg Address. It's a very famous speech. Và ngày hôm nay trong lịch sử ghi lại thì Tổng thống Abraham Lincoln ngày hôm đó đọc một bài diễn văn gọi là Gettysburg Address, là một rất là nổi tiếng. No one remembers whatever his name, Edward Everett. Tất cả mọi người ở tại đó sau này không ai còn nhớ tên ông Edward Everett. But Abraham Lincoln's words were very moving, very earnest. Và ông Tổng thống Abraham Lincoln khi ông nói thì rất là cảm động
và rất là chân thành. He said, the world will little note or long remember what we say. Và ông nói rằng thế giới sẽ không ít quan tâm đến cái sự kiện này và họ sẽ dễ quên, rất dễ quên. His speech took less than 2 minutes. Bài diễn văn của ông chỉ dài không quá 2 phút đồng hồ. He sat down. Và khi ông chấm dứt bài diễn văn, ông ngồi xuống. Next to him was a reporter named John Young, and John Young whispered a question. Và khi ông ngồi xuống, bên cạnh ông là một người phóng viên báo chí tên là James Young. Và ông James Young đó kề tai nói nhỏ với ông Abraham Lincoln. His question was, is that all? Cái câu hỏi của ông James Young nói rằng, ủa, ông bài diễn văn ông tới đó là chấm dứt sao? The president said, yes, that's all. Và ông tổng thống Abraham Lincoln nói, đúng, bài tới đó là chấm dứt. So don't underestimate what can be said or what can be done in just 2 minutes. Quý vị nên nhớ rằng chúng ta đừng bao giờ đánh giá thấp điều gì đã xảy ra, đã nói và điều gì đã thực hiện trong vòng 2 phút. And don't underestimate what God might want to do if you just spend 2 minutes in prayer with Him. Nhưng mà chúng ta cũng đừng bao giờ quên rằng đừng đánh giá thấp 2 phút mà chúng ta trò chuyện với Chúa và sự Chúa trả lời trong lời cầu nguyện 2 phút của chúng ta đó. Here's something interesting. If you pray today for just 2 minutes, that will be double what most people pray. Có một điều rất là hứng thú, nếu quý vị hứa rằng sẽ cầu nguyện 2 phút một ngày thì quý vị sẽ nâng gấp đôi cái số cầu nguyện trung bình của mỗi người tín đồ mỗi phút một ngày đó, thì nâng họ lên gấp đôi. So I'm going to challenge you and ask you to do 2 things. Hôm nay tôi muốn thách thức quý vị và yêu cầu quý vị làm 2 điều. First, I want to ask you, would you be willing to spend 2 minutes a day in prayer? Câu hỏi thứ nhất là tôi muốn hỏi quý vị rằng quý vị có sẵn sàng hứa nguyện rằng tôi sẽ dùng 2 phút một ngày để cầu nguyện với Chúa không? If that's I'm sure some of you already spend a lot more than that, but if you spend more than that, how about adding 2 minutes? Tôi nói điều đó có thể là có trong số quý vị có nhiều người cầu nguyện trên 2 phút và quý vị thường cầu nguyện. Nhưng mà nếu trường hợp mà quý vị xem là 2 phút là ít đó, thì bây giờ nếu trường hợp quý vị cầu nguyện nhiều hơn thì tôi xin quý vị thay vì mình cầu nguyện mỗi ngày 5 phút, lấy thí dụ thôi, thì quý vị cộng thêm 2 phút nữa, thêm 2 phút nữa. And second, I want to ask you to write down every time God answers a prayer you pray. Cái điều đòi hỏi thứ hai, yêu cầu thứ hai với quý vị là quý vị có bằng lòng hứa rằng quý vị sẽ ngồi xuống ghi lại tất cả những cái điều mà Chúa đã trả lời sự cầu nguyện của mình không? It may be big, but it'll probably be just something little you pray for. Có những sự cầu nguyện mà chúng ta cầu nguyện nhỏ, có những cầu nguyện lớn thì xin ghi lại những điều nhỏ, điều lớn ghi lại. Who knows what God will do through your prayers? Ai có thể biết được rằng Đức Chúa Trời sẽ trả lời sự cầu nguyện của chúng ta như thế nào? Lord willing, I will see you again on the first Sunday 2 months from today in September. Xin quý vị lưu ý như vậy và tôi sẽ chấm dứt tại đây và hẹn gặp lại quý vị 2 tháng tới đây là vào tháng 9, Chủ nhật đầu tháng 9. And I'm going to ask you, did you spend 2 minutes a day praying? Tôi xin hỏi lại một lần nữa, quý vị có hứa rằng sẽ cầu nguyện 2 phút một ngày không? And I hope to hear from you some answers to your prayers. Và tôi hy vọng rằng khi gặp lại quý vị những tháng sắp tới thì sẽ thấy được cái sự trả lời của Chúa cho những lời cầu nguyện của quý vị. May God bless you until we meet again. Xin Chúa thăm viếng quý vị, ban phước cho quý vị cho đến lúc chúng ta sẽ gặp nhau.